cộng đồng Việt Nam Washington DC, Maryland và Virginia rất hân hạnh mà chào đón quý vị, chúc mừng quý vị một cuộc vận động thành công của Hoa Kỳ. Distinguished member of the U.S. Congress, ladies and gentlemen, dear advocates, my name is Động Nhân. I am the chairman and president of the Vietnamese American community of Washington, D.C., Maryland, Virginia. In front of you, I have the honor to introduce the female member of our organization, their mother, wife, and homemaker of this area community, where and whenever there is a call to promote human rights in Vietnam, with religious freedom, freedom of speech, the rights of the people, unconditional release of all jail prisoners of conscience, those ladies will brave rain, snow, cold, or heat to be in the ground with you, raising up the voice to the world. And today, to join hundreds of Vietnamese American advocates from 25 states, as well as from Canada and Europe, to ask members of Congress for specific actions to ensure the sanctions imposed by the U.S. government for any human rights violation in the discussion with Vietnam about the Trans-Pacific Partnership. We know to this day, Vietnam human rights are very much up for criticism. Vietnamese communist leader never accept any U.S. recommendation for change. Freedom of expression, freedom of association, peaceful assembly are systematically suppressed in Vietnam. Police harassment and intimidation are found everywhere. Therefore, only human rights sanctioned law can make a difference in Vietnam. It will help greatly the U.S. principle of foreign policy in the development of strategic partnership by the use of diplomatic incentive and legal sanctions with that country. Let's not waste our time. Dear community advocates, while here, stress all you know about Vietnam's failure to improve human rights. Let the U.S. lawmaker know limits and sanctions must exist in the closeness of relationship between the two countries. Democracy for Vietnam. Trước khi bắt đầu chương trình kế tiếp, tôi xin nhắc nhở quý vị nào không để tránh cái trường hợp mà nằm ôm những người quý bác phu nhân của tiểu bang Virginia ở DC, xin mấy bác trở lại đây được không ạ? Chúng ta sẽ có một chương trình thay đổi không khí. Chúng ta sẽ xin mời quý bác lên đây. Bây giờ chúng tôi xin để thay đổi không khí, xin mời tất cả quý vị trong hội trường chúng ta hãy đứng lên để giãn cái ăn tốt. Chúng ta sẽ hát với nhau chung với nhau một bản nhạc để thay đổi bầu không khí trong buổi sinh hoạt ngày hôm nay. Để chiêm ngưỡng tinh thần tranh đấu với bản nhạc Việt Nam. Quý vị sẵn sàng chưa? Việt Nam Việt vào đời, hai câu nói trên phần môi, Nam nước con Việt Nam vào đời, Việt Nam hai câu nói trong không khí. Việt Nam ơi đường chung đôi, Việt Nam là cùng đôi, từ đó mình phát ái muôn đời. Việt Nam là cùng nhau, Việt Nam luôn gọi cùng nhau, Việt Nam đi tới đâu với buồn thở. Việt Nam người em sao thành cùng nhau, Việt Nam là người chiến đấu cho đời. Tình người là đi ơi, tình người là thấy một đời, Việt Nam đi tới đâu với người.
Việt Nam người dân đất nước đang đời. Việt Nam năm muôn năm, Việt Nam muôn đời. Sau đây, ban tổ chức chúng ta sẽ tiếp tục một nhạc phẩm quốc ca Việt Nam. Cái lý do mà chúng ta không có được quyền chào quốc kỳ ở các quốc gia, chúng ta chưa có phương pháp tổ chức, cho nên chúng ta không có quyền chào quốc kỳ, nhưng chúng ta có thể hát cái bài của bây giờ mọi người chúng ta cùng hát để nâng cao tinh thần dân tộc yêu nước. Đồng dân ơi, quốc gia đến ngày con, vì sinh vì thân thân, vì tương lai của dân cùng sống qua với tranh, làm sao cho quý dân từ đây luôn vững bền, cho thấy khơi trên nước cao, đủ gây mau là nói lâu nước biên phải cần thay vì người không vẫn luôn vững bền, tâm trí hùng tráng quyết suy đấu làm cho tốt đời hoàng kim người Việt Nam cho đến muôn đời. Công dân ơi, mau yên thần lưới và công dân ơi, mau làm cho khói và hoa hồng và ve vàng ở trong xứng danh nghìn năm dòng dõi vàng hồng. Nhưng mà quý vị để tiếp tục chương trình. Và sau đây chúng tôi xin mời ông Nguyễn Văn Cạo đại diện cho hội thảo và cả đại học và xin mời. Cầm cho món em chào được. Kính thưa toàn thể quý vị, kính thưa chúng tôi xin đại diện giáo thảo đến đây quý vị với thời gian cho phép có hạn, chúng tôi lên đây thì tất cả các chi tiết mà nhà nước cộng sản Việt Nam đã đàn áp được giải tín đồ theo bà Hảo. Tuy nhiên, chúng tôi cũng xin trình bày một số trường hợp điển hình như sau. Thứ nhất, sau ngày 30 tháng 4 năm 75, nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa đã ra lệnh giải tán toàn bộ các ban trị sự Phật giáo Bà Hảo và tịch thu toàn bộ cơ sở của giáo hội. Mãi đến năm 1999, họ mới cho tái kích hoạt với một cái ban trị sự mới do nhà nước dàn dựng một phần lớn là các chức vụ quan trọng mà các cán bộ cộng sản hoặc là những người không có tôn giáo nắm giữ, điển hình như là ông Nguyễn Tấn Đạt, phó ban thường trực ban trị sự trung ương. Thứ hai, các tín đồ Phật giáo Hòa Hảo thành lập các đạo tràng để cùng nhau học hỏi giáo lý, tổ chức kỷ niệm các ngày lễ đạo tại tư gia đều bị ngăn cấm buộc đại, bị đánh đập hết sức để giảm ăn. Điển hình là các cộng đạo như là Nguyễn Văn Liết, Võ Văn Thanh Liêm, Bùi Văn Trung, vân vân. Hiện tại chúng tôi có danh sách 9 tín đồ Phật giáo Hòa Hảo đang bị trong tù với những cái tội danh mà họ không bao giờ phạm phải. Thứ ba, một trong đại lễ Phật giáo Hòa Hảo là ngày 25 tháng 2 âm lịch
Ngài mà còn để tín đồ Phật giáo Hòa Hảo tổ chức hàng năm để kỷ niệm Ngài Đức Tôn Sư Sa Vấn tín đồ, ngày mà nay đã không được nhà nước cho phép và ngăn cấm việc để chúng tôi xin có vài đề nghị như sau. Thứ nhất, trả lại những cơ sở của giáo hội Phật giáo Hòa Hảo mà nhà nước đã tín dụng cho ngày 30 tháng 4 năm 75. Thứ hai, các ban trị sự phải do tín đồ Phật giáo Hòa Hảo bầu chọn mà không phải chịu dưới bất cứ áp lực nào. Thứ ba, cho tổ chức các ngày lễ đạo để cho tất cả mọi người đều được tham dự như trước ngày 30 tháng 4 năm 75. Thứ tư, chính quyền Việt Nam đã lập các tổ chức tất cả các tù nhân Phật giáo Hòa Hảo nói riêng và các tù nhân chính trị tôn giáo nói chung. Thứ năm, hiện tại Việt Nam là thành viên nhân quyền trong Liên Hợp Quốc. Chính phủ Việt Nam biết tôn trọng nhân quyền, tín ngưỡng, chấm dứt tệ nạn buôn người, cưỡng chế lao động, v.v. Chúng tôi hiện diện ngày hôm nay đồng xin các tổ chức nhân quyền Hoa Kỳ, nhân quyền thế giới, Liên Hợp Quốc, v.v. phải có biện pháp chế tài đối với chính quyền Việt Nam. Sau đây chúng tôi xin có một vài lời đối với chính giới Hoa Kỳ. Xin lỗi, tại vì thời gian không cho phép, thì chúng tôi không có thể nói một vài lời tiếng Anh với chính giới Hoa Kỳ ở đây. Xin cảm ơn quý vị. Và sau đây chúng tôi xin mời cô Bảo Trang Tạo đại diện cho Việt Liên Hiệp Cao Đài Tây Ninh. Good morning, everyone. My name is Bảo Trang Tạo. On behalf of the United Cao Đài Tây Ninh Community overseas, I would like to respectfully thank all members of the House of Representatives, the Senate, the U.S. government, the organizing committee, the American people, the spiritual leaders, and the Vietnamese community for caring about democracy, human rights, and freedom for Vietnam. As Vietnamese Americans, we are victims of the Vietnamese Communist Party, and today we come here for the common purpose: democracy, human rights, and freedom for Vietnam. We have the responsibility to build the United States of America to become a great nation so that it can fulfill its mission of spearheading democracy, human rights, and freedom in the world. We also have responsibility to help the Vietnamese people in our homeland by assisting them to reach their dreams of human rights and religious freedom, which are enjoyed by all ordinary citizens. In addition, as human beings, we have the duties of ourselves, family, society, country, and humanity to perform good deeds. Vietnamese people have been suffering since the Communist Party took over South Vietnam on April 30th, 1975 by force. Human rights and religious freedom are not respected. Even the right to express their patriotism is not permitted, which has been controlling all aspects of citizens' life. The Vietnamese Communist Party forces them to follow their ideology and policies. It is unacceptable for the Vietnamese people. Now it's time for change. The presence of a community overseas in free, democratic, and advanced nations all over the world, especially the United States of America, gives us great strength and a rare opportunity which we have yet to have in our history. We can change Vietnam into a nation whose government respects the rights of all citizens, regardless of what their beliefs may be, and respects the rule of law, and change Vietnam from a poor, underdeveloped country
into a flourishing and advanced nation. Must unite together for a common voice in the international arena to help fellow Vietnamese at home who have been suffering due to their advocacy for democracy, human rights, and freedom. We have to praise their noble sacrifice to Vietnam and support them in what way we can in their fight for this just cause. On our part, the United Gaudai Dinh Holy See, we have been working and will continue to work with all religious organizations, Vietnamese communities, international human rights organizations, and government democratic nations in advocating for democracy, human rights, and freedom for Vietnam, which is our purpose here today. Therefore, we would like to request the U.S. Congress pressure the Vietnamese Communist government to respect human rights and religious freedom to Vietnam. Next person I would like to invite the representative for the Mountain Yard Christian Church, Reverend E. Henry. Tôi xin đại diện cho tất cả tiếng nói của Montana Christian Việt Nam và Free Thái Lan và cùng nhau bây giờ đông số quý vị. Xin tất cả Montana Christian đứng lên cùng chung với nhau. Hôm nay chúng ta không nhắc đến nhiều điều, nhưng mà trong cái sự tàn bạo, đàn áp tôn giáo và dân tộc thường phải cao minh. Cho nên thì chúng tôi luôn luôn đứng bên cạnh các anh em người Kinh của chúng ta đều sống từ Việt Nam và Hoa Kỳ và không chấm dứt lời nói. Ngày hôm nay đặc biệt và tôi cũng kêu gọi và tất cả chúng ta phải nêu lên rất là mạnh mẽ, kêu gọi tự do dân chủ cho người Việt Nam là cái nhân quyền chúng ta rất cần tại Quốc hội. Cho nên là dù một số nhỏ của dân tộc hướng từ cao nguyên đến Hoa Kỳ, chúng tôi cần đoàn kết với cái tiếng nói đó đến khi chúng ta sẽ có luật nhân quyền, đã có luật sẵn sàng cho tất cả điều chúng ta rất cần là tự chủ hóa đem dân chủ và tự do cho Việt Nam. Mà tôi cũng đại diện cái tiếng khóc hơn 300 và 400 người ở trong tù. Anh em họ rất là khổ lắm, vì tôn giáo, vì lễ đạo, không có súng đạn, cái tiếng nói mà thôi, mà họ bị tù đài đánh đập rất nặng nề. Cho nên cảm ơn và tinh thần tất cả đã đến. Chúng ta hãy hy sinh dù là snow, dù là nắng hoặc là cái gì thời tiết ở Hoa Kỳ, và cảm ơn tinh thần đã đến sáng hôm nay và kêu gọi tất cả chúng ta. Đây chúng tôi xin mời chủ tịch cộng đồng Bùi Thế Tá đại diện cho cộng đồng tại Orange County.
Kính thưa quý vị, ngày hôm nay tôi xin đại diện cho cộng đồng quốc gia Nam Cali. Tôi đã viết sẵn một cái bài 2 phút, nhưng mà ban tổ chức yêu cầu tôi nói vắn tắt lại trong 1 phút, thì tôi xin nói rất là nhanh. Thank you, Congresswoman Loretta Sanchez, Congressman Ed Royce, and Congressman Alan Lorenzo for giving the freedom-loving people of Vietnam hopes and the courage to continue their fight for basic human rights, freedom, and democracy in Vietnam. Honorable Congress members, how many more people have to stand before you, share their stories of how they have lost their loved ones to human rights abuse, before you will consider sanctions against the communist regime of Vietnam? How many more mothers have to shed her tears, begging you not to ignore the torture of the cry for help? How many more lives have to cut short, their dreams unfulfilled, and families destroyed before you take action? So today, I urge you to join us in defending those who are defenseless. Please don't just give them hopes. Give them an opportunity to exercise their patriotic duties without fear and enjoy the simple, basic human rights. Members of the Congress, the power is in your hands. I urge you to pass the Vietnam Human Rights Act S-1649 and the Vietnam Human Rights Sanction Act H.R. 4254 along with its companion bill S-929. I strongly urge you not to consider including Vietnam in the Trans-Pacific Partnership before the communist regime respect human rights and give the people the freedom and the liberty. By not supporting including Vietnam in the Trans-Pacific Partnership, you are not giving them the seal of approval to continue the inhuman treatments and pave the way for the communist regime of Vietnam to do more to harm its citizens. I'm not here to convince how ruthless the communists can be. That you already know. I'm here to ask you to let your conscience guide your decisions. Thank you very much. Our next speaker has been a champion. She has been a champion for our cause for over 2 decades. She is Representative Zoe Loughran from California. Inviting me to be here for the Vietnam Advocacy Day, and it's exciting to see so many of you, not just in this room, but to see you all over the Capitol, talking to people and spreading the word and helping to get additional support for our cause. I represent San Jose, which is home to one of the largest Vietnamese American communities in the United States. In fact, it has the largest Vietnamese population of any city. Chúng tôi muốn trở thành một người tù nhân lương tâm lợi nhất. These are the words of Nakhon Chomsky. Chomsky is an Israeli government cabinet member as well as a human rights activist. In 1978, he was convicted on false pretenses of treason and tried in court and sentenced to 13 years in Siberian prison or gulag. During these brutal, unhumanitarian conditions, he realized that he wanted to make an impact in the world. He later founded the Moscow Group, which unites Soviet dissidents across the world to unite against Soviet oppression, against human rights violations, and today stands as a member of the Jewish diaspora,
which united members of his people against one common cause to combat anti-Semitism. Để mở đầu cái bài nói chuyện của tôi, chúng tôi xin nhắc lại đến một người tôi rất là kính nể, đó là ông Nathan Sharansky. Năm 1978, ông đã bị chính quyền Xô Viết kết án 15 năm tù khổ sai tại Tây Á Lại Á vì cái tội là phản quốc. Và sau khi mà đã survive được những cái cảnh tù đầy đó, ông đã ra đường và đã lập lên một cái tổ chức gọi là Master cái tổ chức dân sự để mà tìm hiểu về những vi phạm nhân quyền của chính quyền Nga. Kết án Và nhờ cái tổ chức này, ông đã tham gia vào tội là những cái cái gì thế giới rồi hoàn cảnh của những người được những cái như chính ông. cảnh tù đầy đó I mention this story because I too am also not number one in the world at chess in math and not a political prisoner. But I mention it because I feel like Michel Sharansky shares something with all of us here today. He never had aspirations of becoming a political activist. He was more born into those circumstances. And we too have witnessed the atrocities of the Vietnam War as well as the acts where that happened. And we too now have the courage to become political activists themselves. Kính thưa quý vị, cũng như ông Nathan, ông không phải sinh ra là một người tù lương tâm, nhưng hoàn cảnh đã đến và đã chọn cái con đường như vậy. Và chính chúng ta, mặc dù chúng ta không là những người tù lương tâm, nhưng mà chúng ta vẫn có thể chọn để trở thành một biểu tượng, để trở thành một cái gì đó để giúp cho thế giới biết về cái hoàn cảnh của người tù nhân. Today, I want to speak about the story of how young Vietnamese Americans everywhere can truly also make an impact in their world. And I'd like to tell you two stories, or at least one story, that shows three themes and three values that I hold dear. The first one is that of engagement, the second one is of collaboration, and the third one is of perseverance. Và kính thưa quý vị, chúng tôi cũng chia sẻ với quý vị một trong những câu chuyện của những người trẻ Việt Nam là sự dấn thân và sự chọn lựa. In 2010, the Vietnamese American Heritage Foundation launched a project called the 500 Oral Histories Project. They launched this because they realized that a majority of Americans, Vietnamese Americans, do not participate in politics. I'd like to cite one statistic for this point. Professor Christian Clutch of the International Christian University has a statistic that around 54% of Vietnamese Americans do not believe that they should engage in politics or participate in politics. Kính thưa quý vị, một giáo sư đại học đã làm một cái thử nghiệm và tìm thấy rằng khoảng 54% những người Nam không biết về cái lịch sử của người Việt Nam. This shows that if we don't even know about politics, if we don't have a desire to participate in politics, how can we change it? So the first value of the story is that engagement. The purpose of this 500 Oral project was to collect oral histories from 500 Vietnamese and Vietnamese Americans and hear their stories of what happened in the Vietnam War as well as in the diaspora. Kính thưa quý vị, nếu chúng ta không tìm hiểu về chính trị thì chúng ta sẽ không biết để mà tham gia. Và vì vậy chúng tôi nói về một cái chương trình của Hội Văn hóa và Hội Văn hóa bảo vệ Hội Văn hóa bảo tồn của người Việt đã có một cái chương trình gọi là đi tìm 50 câu chuyện về lịch sử liên quan đến người Việt. So in terms of engagement, what this history project did was to collect these oral histories. And in 2011, to the majority of people across the world. Later on, the second part of the story is that issue of collaboration. The Union of North American Vietnamese Students Association, which is basically what it sounds like, united VSAs across America to contribute money and also their time to this project. Kính thưa quý vị, vì nhờ cái sự tham gia của người trẻ mà đài truyền hình CNN đã đem cái câu chuyện này và đưa cái câu chuyện này lên cho mọi người đều biết. So the second issue is that collaboration. I'm pleased to announce that with UNASA's help, or the Union of North American Vietnamese Students Association, they were able to raise $60,000 for the project, as well as contribute numerous oral histories to this project. Và nhờ vậy, một tổ chức sinh viên đã gây được 60.000 để đóng góp cho cái chương trình
themselves in terms of understanding more about their history and what purpose they had, but also to engage the worldwide audience about the issue of the Indian culture and regional politics, as well as that collaboration. Dạ, cái mục đích của cái project này không những để ghi nhận về những tài liệu lịch sử, mà mục đích để đưa những tài liệu lịch sử này để giúp đỡ những thế hệ trẻ để tìm hiểu về lịch sử Việt Nam. The second story I'd like to share is that of a trade petition. In Chris's home district of Garden Grove, California, SBTN actually spearheaded a petition to call on Vietnam to stop committing human rights atrocities, despite them wanting to increase their trade with the United States. Và nhờ cái câu chuyện này mà đã đi đến, đã có một cái sự thay đổi trong một trong những cái quyết định chính trị của các em, đó là tìm cách thay đổi và ảnh hưởng đến những cái chuyện áp bức xảy ra tại Việt Nam. In this petition, as many of you may know, it's really hard for older Vietnamese Americans to use the internet, as well as to use this petition to change. Hello. In order to change politics. However, what the UBSA of Southern California was able to do was that they're able to collect 130,000 signatures for this petition. Và nhờ như vậy mà tại Đại học Harvard và Đại học Southern California đã thu thập hơn 130.000 chữ ký. Through getting these 130,000 signatures, they were able to get Senator John Kerry to actually acknowledge that there are human rights atrocities being committed in Vietnam today that has allowed for the Vietnam Human Rights Act to pass the House and is currently being considered in the Senate right now. Và kính thưa quý vị, cũng nhờ những cái sự đóng góp và thu thập chữ ký này, thượng nghị sĩ John Kerry và Hạ viện đã thông qua đạo luật nhân quyền của Việt Nam. And because of these three issues of engagement, telling ourselves about our oral history, engaging others, collaborating with other people around the world, as well as persevering through this process of lobbying for human rights in Vietnam, we're able to see how youth in America were able to directly have an impact, no matter how small or how large, by having small actions every day. Và kính thưa quý vị, nhờ cái sự kết nối này mà đã tạo nên một cái ảnh hưởng lớn, đã gây được một cái sự chú ý của các nhà làm luật Hoa Kỳ để có tạo một cái sự thay đổi tại Việt Nam. Như vậy những đóng góp từ người trẻ, mặc dù lớn hoặc nhỏ, nếu mà có sự kết nối thì sẽ tạo được một cái ảnh hưởng lớn. Nếu chúng ta không vận động nhân quyền ngày hôm nay thì sẽ không có một cái việc nào để vận động sau này. Tôi cũng xin lỗi chúng tôi không có cái bài thực hiện rất là rõ ràng, thành ra và em Jenny nói rất là nhanh. Và xin cảm ơn Jenny. Mình sẽ xin mấy câu hỏi cho Jenny sau này. This time, ladies and gentlemen, it's my great honor to welcome Congressman Alan Lowenthal. He is a representative from the newly created 47th District in California, where Garden Grove is one of his cities. So with a great big round of applause, please welcome my Congressman, Mr. Alan Lowenthal. Thank you, Councilman. I prefer to say Chris. It's great to have you as council member in one of the major cities in my district, Garden Grove. And I want to thank you for all your advocacy and your work in our local community. Chúng tôi rất hãnh diện có mặt tại hôm nay và chúng tôi xin cảm ơn sự hỗ trợ và sự đóng góp của quý vị trong công cuộc tranh đấu cho dân chủ và nhân quyền tại Việt Nam. Yesterday, I had the good fortune of meeting with many of the advocates who were here in my office, who came to my office to talk about human rights and religious persecution, the lack of human rights in Vietnam and religious persecution that is taking place in Vietnam. Ngày qua chúng tôi có cơ hội được gặp gỡ rất nhiều quý vị đã đến văn phòng của chúng tôi để trình bày về những vi phạm nhân quyền tại Việt Nam. And I am a member of one of the things that I did as a new member of the Congress was to join the
Tom Lantos Human Rights Commission, the major commission of the United States Congress, which deals with human rights issues. And yesterday, we held a hearing on human rights violations in Vietnam, and we heard testimony from people who were in Vietnam who broadcast to us about human rights violations in Vietnam. Kính thưa quý vị, tôi là thành viên của Hội đồng Nhân quyền Tom Lantos của Hạ viện. Và ngày hôm qua, chúng tôi có chương trình 2 tiếng tại Hạ viện để chúng tôi được lắng nghe với tiếng nói của các vị lãnh đạo tôn giáo hiện nay đang bị áp bức tại Việt Nam. Today I'm honored to be here to join this panel. Hôm nay chúng tôi xin được đưa ra một vài cái dự kiến để giúp quý vị là một người Mỹ gốc Việt làm thế nào để quý vị có thể giúp được chính những nhà tranh đấu dân chủ và nhân quyền tại Việt Nam. I speak to you, and my involvement comes from my own personal experiences and also my professional experiences. I am a Jewish American who grew up after the Second World War and experienced. My family was part of the diaspora, and many of my family members lived under and were part, unfortunately, lost their lives in concentration camps in Europe. And so I know what it's like, at least in my family, to be part of a community that's experienced oppression and potentially even genocide. Kính thưa quý vị, tôi cũng xin muốn nói một chút xíu về tôi. Tôi xin trình bày với quý vị không những là một kinh nghiệm của một người chuyên nghiệp, là một dân biểu, mà tôi muốn trình bày với quý vị với cái kinh nghiệm cá nhân của tôi. Chính tôi là con của một người Do Thái đã di dân qua Hoa Kỳ sau Thế chiến thứ hai, và trong gia đình của chúng tôi cũng có những người là nạn nhân của Đức Quốc xã trong Thế chiến thứ hai. But the question today, and professionally, my own background, which I'll talk a little bit about, is also about what can you do as the Vietnamese American community here in this country to change the practices of the oppressive Vietnam government. So the question is, what role are the people here going to do? I can just tell you that before I came to the Congress, and before I was a member of the California legislature, as the council member said, I represent Garden Grove and also Westminster. I am really the representative from one of the largest, if not the largest, Vietnamese American community, not only in California, but here in the United States. Thưa quý vị, nhưng mà câu hỏi chính của chúng ta hôm nay là vai trò của chúng ta là gì để có thể giúp cho những cuộc tranh đấu cho nhân quyền, chẳng hạn như tại quốc gia của quý vị là tại Việt Nam. Kinh nghiệm của chúng tôi là một dân biểu đại diện cho một số đông đảo người cử tri người Việt, và có thể nói là đại diện cho một số đông nhất của cử tri người Việt tại nước Mỹ. Before coming to the legislature, before the state legislature, and coming to Congress, I was a professor at California State University, Long Beach, where I taught community psychology, which really addressed some of the same questions. How can people become organized to empower themselves to make changes in their own society? Kính thưa quý vị, trước khi chúng tôi trở thành một người dân biểu, tôi là một giáo sư đại học của Đại học California State. Và cái ngành chuyên môn chúng tôi là tâm lý quần chúng. Tôi là một người có thể hiểu được để làm thế nào mà quý vị được có thể quy tụ một số đông đảo quần chúng để có thể làm một công việc nào đó với lợi. We worked on various projects, and one of the reasons I even ran for office was that various communities in Long Beach, primarily the African American community and the Latino communities, came to me and said that their children were being oppressed. This was many years ago by the police, and they asked, could I work with them to create an organization that would have oversight over the police department in terms of excessive force complaints,
We worked together, the community, and we passed legislation in Long Beach, which is the other part of the community I live in the 47, to give citizens more say over their government. And that's really what we're here today to do, to give you more say so that the Vietnamese government changes their oppressive policies. Trước khi tôi đi vào con đường chính trị, thì tôi có làm kinh nghiệm làm việc với những cộng đồng thiểu số người Tây Ban Nha tại California. Thì chúng tôi đã được kêu gọi để giúp cho con em của họ bị bạo hành bởi cảnh sát tại địa phương. Và nhờ cái kinh nghiệm này, chúng tôi đã đưa ra được một đạo luật để bảo vệ cho người thiểu số. Và vì vậy, chúng tôi muốn đem kinh nghiệm đó để truyền thụ đến cho quý vị, để làm thế nào để quý vị giúp được những đồng bào của chúng ta còn tại Việt Nam để tranh đấu cho nhân quyền. So the question is, how can we make a difference and to raise our voices together? And I can just tell you, as the new representative, this is my second year in the Congress, my first term, representing Little Saigon and the Vietnamese American community. The community has been the one that has taught me of the terrible abuses that take place. And it is really the community that has educated me to stand up here and to make sure that the United States government stands for freedom, democracy, and the ability of people to assemble, without fear, to have religious freedom, and and to stop all the oppression that's taking place in Vietnam. I learned that by representing my community, who told me this is what's important and this is what the United States government needs to do. Kính thưa quý vị, làm sao có thể chúng ta có một tiếng nói chung để tranh đấu cho nhân quyền? Theo kinh nghiệm cá nhân của chúng tôi là chính những cái kinh nghiệm, những câu chuyện của chính cộng đồng của quý vị đã giúp chúng tôi có được những cái bài học, có được những cái kinh nghiệm để đúc kết, để tạo nên một chương trình, một đạo luật nào đó để giúp quý vị. So we know, everyone in this room, we all know how much can be accomplished if we all raise our voices together and we speak to the thousands of other Vietnamese Americans across the United States and ask them to join us. We also know that the freedoms that we enjoy here in the United States, the democracy that we have here in the United States, the people in Vietnam are prevented from happening, and we must here raise our voices together to advocate for democracy and to ask the government of Vietnam, which now recently of the 180 nations in the world which have been ranked in terms of human rights abuses, Vietnam is now in the bottom 6 nations on this entire planet. They are now 174th. Even countries such as Iran and other countries are not worse than Vietnam. Vietnam, the government is the worst, the lowest of almost all the nations in the world. And it is critically important that we all raise our voices. Kính thưa quý vị, chúng ta phải biết lợi dụng cái quyền tự do ngôn luận mà chúng ta được thừa hưởng trong xã hội tự do Hoa Kỳ này. Một tiếng nói của quý vị không gây ảnh hưởng, nhưng nếu quý vị có thể gây được hàng ngàn tiếng nói, thì chúng ta sẽ đưa cái câu chuyện vi phạm nhân quyền tại Việt Nam trên cả thế giới. Hiện nay, Việt Nam là một trong 6 quốc gia có cái điểm nhân quyền tệ hại nhất trong tổng số 180 quốc gia, thua ngay cả những quốc gia Hồi giáo như là Ba Tư. So it's important that you know, as we work together, what am I doing here in the Congress? And the first thing, one of the first things, I adopted a prisoner of conscience. It is important that we stand up for those that have been arrested, and the prisoner of conscience who I have adopted, and we fight for them, and is Mr. Win Hien Thong, who was arrested in 2010 and received a 7-year sentence. Is still in prison unjustly in Vietnam. So that was one of the first things I did, was to publicly talk about the detention of Trump. And that's the first thing. The second thing is, I was a new member of the Foreign Affairs Committee, and I joined the Foreign Affairs Committee because of
because I wanted to have some impact and influence on the issues of Vietnam, and I became an original co-sponsor of the Vietnam Human Rights Act, and helped to pass that in the House of Representatives, which you just heard is awaiting passage now in the U.S. Senate. Kính thưa quý vị, một việc đầu tiên mà quý vị có thể làm đó là hãy bảo trợ một trong những tù nhân lương tâm. Như chúng tôi đã bảo trợ anh Nguyễn Thiên Trần, và chúng tôi đã đưa câu chuyện của anh Trần lên Quốc hội, và sau đó chúng tôi đã tham gia vào các bạn đồng nguyện trong Hạ viện là bảo trợ cho cái đạo luật nhân quyền tại Việt Nam đã được Hạ viện chấp thuận. Right now, we in the Congress are going through our budget and our appropriations. That's where, if you go to people's offices, they're working on the appropriations for our budget. The critical issue that I am working on in this budget is to ensure that Radio Free Asia continues and increases its radio into Vietnam. It's critically important that the people in Vietnam hear from us in America and hear about democracy. And it's critically important. So one of the things that Congress does is set the budget. And I'm saying that that must be protected, and we must fund Radio Free Asia to put more broadcasts into Vietnam. Thưa quý vị, như là một dân biểu trong Quốc hội Hoa Kỳ, việc đầu tiên của chúng tôi là thế nào với những tiếng nói để đại biểu cho tiếng nói tự do của người Việt tại quốc nội cũng như tại hải ngoại. Vì vậy chúng tôi đã đảm bảo cho cái chương trình Á Châu Tự Do có được ủng hộ đầy đủ tài chính để tiếp tục những chương trình. I have also been an active leader in that the Vietnamese government has asked us, wants to participate in what is called the TPP, which is the Trans-Pacific Partnership. They want to gain advantages, not necessarily bad advantages, but they want to have more free trade agreements with the United States. There are 12 other Asian countries and Vietnam that want to have trade agreements with the United States, which will have to be voted on by the United States Congress. I have made my voice very clear that if Vietnam wants to participate in the Trans-Pacific Partnership, this is the time to demand that they stop human rights abuses. So we must pass the Human Rights Act. We must make sure that Vietnam changes its bad behavior. If they want to increase trade with the United States, we must have more radio, and we must protect those activists who are on the internet, who stand up for freedom in Vietnam. And I will tell you, I will be there to support people who do this. And I just want to thank everyone for coming to this. By working together, we can change policy. Thank you so much. So we know your time is very valuable, so if you need to go, please don't feel the need to stay. But if you could, we'd love to have you stay around to answer some questions at the end. I can't stay until the end. I'll try to come back. All right. Before you do go, sir, do you have any in the audience any questions for the Congressman? Any questions? Yes, sir, please. The question many people have raised is that the Human Rights Act is very good law, but also there's the one that's coming, that Human Rights Sanction Act, and that's what a lot of Vietnamese officials are afraid of, because the Rights Act maybe puts some condition on Vietnam as a whole country, but here the
violation or religious freedom violations. And I would like to ask for your opinion, and also I would like to ask for your support for that new law. I think it's very important to follow up the Human Rights Act with the Sanctions Act. I support the act. I am, again, one of the original co-sponsors of that act, and will be continuing to support that act to make sure that we put that there are consequences for what is taking place today in Vietnam, and that we do not allow Vietnam to continue to oppress its people without having sanctions and consequences. So I am a supporter and a co-sponsor of that act. So thank you so much for your time. I look forward to seeing you back and going real soon. Thank you. Thank you, Congressman. And this time, without further ado, I'd like to introduce Pastor Quyền Cho from Vietnam. Are we connected? Trên rồi. Xin mời sư Quyền Cho làm áo tay nhật sư. Bây giờ một sư lên tiếng đi. Đó. Một sư nói đi. Mọi người đang nghe. Kính thưa Khoan đợi, có anh Trọng bên đó không? Anh Trọng ơi, đó đi. Anh có bên đó không? Có đây chị. Ok, mời một sư. Kính thưa Ủy ban Nhân quyền Tô Lâm Quốc, tôi được biết hôm nay quý vị sẽ tổ chức một cái buổi điều trần về vai trò của các tổ chức tôn giáo trong xây dựng xã hội dân sự tại Việt Nam. Tôi là Nguyễn Trung Tôn, sinh năm 1971 tại Thanh Hóa, Việt Nam. Từ năm 2000, tôi theo đạo Tin Lành thuộc hệ phái Phúc Âm Toàn vẹn Việt Nam. Tôi đã theo và học các cái khóa thần học và được công nhận là mục sư của tổ chức tôn giáo này từ năm 2018. Do tôi đã có nhiều cái nỗ lực đấu tranh cho tự do tôn giáo và nhân quyền, nên tôi đã bị nhà cầm quyền cộng sản bắt cầm tù từ ngày 15 tháng 1 năm 2011 tới ngày 15 tháng 1 năm 2013. Hiện nay tôi đang bị quản chế tại địa phương. Tôi rất là vinh dự được thay mặt cho những người Tin Lành yêu chuộng tự do gửi tới quý vị và nhận định sau đây về vai trò của tổ chức tôn giáo Tin Lành trong xây dựng xã hội dân sự tại Việt Nam. It is an honor for me to participate in the hearings on the roles of religious organization in building civil society in Vietnam. I am Nguyễn Kim Tôn. I was born in 1971 in Thanh Hóa, Vietnam. Since 2000, I belong to the Vietnamese Full Gospel Church. I attended the church theology program and was ordained as a church minister since 2008. Because I have fought for religious freedom and human rights, I have been imprisoned by the Vietnamese Communist government for 2 years, since January the 15th, 2011 till 2013. I am currently under house arrest. I am honored to represent my freedom-loving church members to provide some comments on the roles of organized religion in the development of a civil society in Vietnam. Những thuận lợi. Tại Việt Nam hiện nay có khoảng hơn 80 hệ phái Tin Lành đang hoạt động trên khắp các tỉnh thành của cả nước. Nhưng trên thực tế thì tới nay đã có khoảng 6 hay 7 hệ phái Tin Lành được nhà nước công nhận tư cách pháp nhân hoặc là cho phép đăng ký sinh hoạt. Nhưng hầu hết các tổ chức Tin Lành tại Việt Nam đã hình thành được các cơ cấu tổ chức. Các tín đồ thì đều sốt sắng với niềm tin, vâng phục người lãnh đạo thuộc linh của mình. Tất cả đều có chung một cái sứ mạng là dấn thân cho công lý, bảo vệ niềm tin và có phần xây dựng một xã hội tốt đẹp. Đã có nhiều các cái tổ chức Tin Lành tham gia trong công tác từ thiện nhân đạo. Giáo lý của Tin Lành thì lấy tình yêu thương làm tâm điểm của niềm tin. Vì vậy mà sẵn sàng san sẻ với những người xung quanh. Có những nhóm tín hữu Tin Lành thì luôn sẵn sàng dấn thân để rồi chăm sóc những người bị bệnh nhân HIV, hay là một số cái công tác giải cứu cho người nghiện ma túy, để từ đó họ có cái cơ hội để trở lại cuộc đời tươi đẹp hơn. Bởi những cái việc làm trên, người Tin Lành đã tạo được uy tín trong cộng đồng xã hội. Mới đây thì Việt Nam đã chính thức trở thành thành viên của Hội đồng Nhân quyền Liên Hiệp Quốc. Vậy mà buộc Việt Nam sẽ phải tôn trọng và thực thi những quy định của quốc tế về những quyền dân sự và chính trị. I would like to discuss some of the advantage of our situation in Vietnam.
There are now more than 80 active Baptist denominations in all provinces of the countries. But today there's only 6 or 7 Baptist denomination is officially recognized by the state with legal status and receive permission to practice their faith. But most Baptist organizations in Vietnam have successfully established a solid structure. The believers are faithful, confident, and obedient to their spiritual leaders. They all share a common mission of being committed to justice, treasure their faith, and contribute to better our society. There have been many Baptist organizations engaged in good work, taking the gospel of doctrines of love as the centers of our faith to share with fellow Vietnamese. There are groups of believers who provide care for the HIV patient, and some even go help drug addicts to return to their normal life. Because of these works, Baptist organizations in Vietnam have gained general respect in our social setting. Recently, becoming a member of the United Nations Human Rights Council, Vietnam is required to respect and enforce the provision of the International on Civil and Political Rights. Những cái khó khăn và hạn chế thì các hệ phái Tin lành ở Việt Nam hiện nay thì đang bị chi phối bởi những cái quy định của pháp lệnh tôn giáo năm 2004 rồi chỉ thị số 01/2005 của chính phủ. Rồi mới đây là cái nghị định 92/2012 của chính phủ quy định về công tác tôn giáo. Bởi vậy mà đã chia các hệ phái Tin lành thành 3 nhóm cơ bản khác nhau. Thứ nhất đấy là các tổ chức Tin lành được công nhận tư cách pháp nhân. Thứ hai là các tổ chức Tin lành đã được chấp nhận cho đăng ký sinh hoạt. Và thứ ba là các tổ chức Tin lành bị cấm sinh hoạt vì chưa được đăng ký hay là chưa được công nhận. Ngoài ra thì chưa kể tới là còn có một số các cái cá nhân, các mục sư thì bị uy hiếp hay là vì một cái lý do nào đấy họ có thể sẵn sàng thỏa hiệp với chính quyền làm tay sai cho chế độ để ách hại các cái nhóm Tin lành chưa được nhà nước công nhận. Mà người Tin lành chúng tôi khuyên gọi những người này là Tin lành quốc dân. Nhóm người này chính là cái nhóm mà đã gây ra nhiều cái mâu thuẫn ở trong cộng đồng dân Chúa. Here are some of the difficulties and limitations we are facing in Vietnam. The Baptist Church, like any other religious organization in Vietnam, is governed by the provision of the Ordinance of Religion in 2004, so-called Directive 01/2005 NDCP. And recently, the Ordinance 92/2012 NDCP have further restricted regulation on the work of religions. This has divided the Baptist sects in 3 different groups. A very small group of Baptist organizations have legal status. The Baptist organizations have permitted to practice their faith and provide very limited social services. And the rest, like most of us, are Baptist organizations that are prevented to practice because considered as not registered or being recognized by the government. Also, another small group of individual pastors or Baptist organizations have compromised with the government to form a state-owned Baptist organization. They seek the government to harass and persecute other Baptist organizations. This group has caused great havoc in our communities of Baptist believers. This group cannot conduct regular activity due to a daily pressure from the state. In order to practice or grow our churches, a large number of Baptist organizations advise their members to avoid friction with the authority, nor participate in any political movement. And by default, this group has actively compromised with the authority to receive favor from the communist government. Với lý do trên mà nhiều nhóm Tin lành vẫn không thể sinh hoạt đều đặn, bị gây sức ép trong cuộc sống hàng ngày. Đa số thì các hệ phái Tin lành là vì cái mục tiêu phát triển số lượng tín đồ và duy trì sinh hoạt nên họ đã tránh né những cái va chạm với chính quyền. Các hệ phái Tin lành thì luôn giảng dạy cho tín đồ là không làm chính trị hay là không tham gia chính trị. Mặc nhiên họ lại rất là tích cực là làm chính trị xuôi chiều theo cộng sản để nhận được những cái ân huệ
từ Đảng Cộng sản. Những mục sư là tín đồ có tinh thần dấn thân đấu tranh vì công lý hầu hết đều bị bắt cầm tù hoặc bị cô lập bởi cái lối tuyên truyền của Cộng sản và sự tiếp tay của những người tin lành quốc doanh. Chỉ trong vòng 10 năm đã qua đấy thì có hàng loạt các mục sư tín đồ bị bắt cầm tù vì đấu tranh cho công lý với các cái tội danh bị gắn ghép khác nhau. Như vụ bắt mục sư Nguyễn Hồng Quang và hai đồng đạo là mục sư Phạm Ngọc Thạch, mục sư Nguyễn Thành Nhân và cô Lê Thị Hồng Liên vào năm 2004. Rồi vào năm 2007 thì có luật sư Nguyễn Văn Đài và luật sư Lê Thị Công Nhân. Rồi năm 2011 thì có mục sư Dương Kim Khải, mục sư Nguyễn Công Chính, bản thân tôi là Nguyễn Trung Tôn, chị Hồ Thị Phương và hàng trăm các đồng bào Hờ Mông tại Điện Biên và các tỉnh phía Bắc cũng bị bắt cầm tù. Ngoài ra đấy thì từ năm 2004 cho đến năm 2018 thì còn có hàng trăm người sắc tộc Hờ Mông cũng bị cầm tù vì niềm tin tôn giáo. Trong cái giai đoạn từ năm 2001 cho đến 2004 thì tại Việt Nam đã có trên 4.000 hội thánh tin lành tư gia của đồng bào sắc tộc tại Tây Nguyên bị cấm sinh hoạt. Rồi ở cái khu vực các tỉnh miền Tây Bắc có tới 600 hội thánh tin lành tư gia cũng bị cấm sinh hoạt. Nhiều phần người đã phải bỏ xứ ra đi chỉ vì niềm tin tôn giáo. Năm 2010 hội thánh tin lành Sài Gòn thì bị đập phá trụ sở và trung tâm mục vụ. Hội thánh tin lành Lutheran Việt Nam Hoa Kỳ của mục sư Nguyễn Công Chính và hội thánh tin lành Dân Huyết của mục sư Aga cũng bị cấm học. Thì có cái nhóm tin lành do anh Dương Văn Bình phụ trách mà người Việt Nam tên họ là Tạ Dương Văn Bình bị đàn áp rất là dã man. Most pastors and members who dedicated to fight for justice and are imprisoned or isolated by the powerful communist propaganda and abetted by the Within the last 10 years, there has been a series of pastors was imprisoned while fighting for justice with false accusation. I would like to name a few cases for your reference, like Pastor Nguyễn Hồng Quang and 3 co-directors Phạm Ngọc Thạch, Nguyễn Thanh Nhàn, and Lê Thị Hồng Liên in 2004. In 2007, attorney Nguyễn Văn Đài and Lê Thị Công Nhân was also in prison. Pastor Dương Kim Khải, Nguyễn Công Chính, and myself, Nguyễn Trung Tôn, and Mrs. Hồ Thị Bích Khương, and hundreds of Hmong people in the eastern and northern regions are also arrested and imprisoned. In 2004 and 2008, there are hundreds of Hmong in the Central Highlands was imprisoned because of their religious belief. From 2001 to 2004, Vietnam has over 4,000 Baptist house churches of ethnic minority in Central Highlands was banned from activities. The northwestern region have 600 Baptist house churches banned to practice. Many of these people have left the country to avoid persecution for their faith. In 2010, Pastor Nguyễn Hồng Quang at Saigon headquarters, his pastoral center was destroyed. Lutheran Church of Vietnam, United States of Pastor Nguyễn Công Chính and Church of Christ station are also destroyed. And recently in 2013, a Northern Baptist group so-called Dương Văn Mình brutally persecuted. Với những khó khăn trên, những người tôi đã thi hành phần đấu tranh vì công lý, vì nhân quyền cộng sản cùng nhiều cái định giáo quyền vô lập, những tổ chức tin lành muốn tham gia các gia tộc nhân tạo từ thiện thì nhất báo cáo với chính quyền và làm theo sự hướng dẫn của họ nên hiệu quả chưa có cao. Vì những khó khăn và thuận lợi nói trên, tôi và một số các mục sư và tín đồ trong nước có cùng cái lý tưởng đấu tranh bảo vệ niềm tin và bảo vệ chân lý đã có cái kế hoạch liên kết cùng nhau thành lập một tổ chức tin lành độc lập với danh xưng dự kiến là Hội Thánh Tin Lành vì Công lý, nhằm tạo thành một cái tổ chức có cái làm cái chỗ dựa
niềm sáng tin cậy cho cộng đồng người Tin lành, có tinh thần đấu tranh cho tự do đang bị kìm kẹp bởi cái khẩu hiệu là mà bị ếm chú bởi nhà cầm quyền, đó là Tin lành không làm chính trị, phá vỡ đi cái bức tường ngăn cách đã bị tạo ra bởi bàn tay của người cộng sản để nhân dân niềm tin tiếp cận với quần chúng nhân dân, chia sẻ niềm tin và lẽ thật, giải phóng người dân ra khỏi cái nỗi sợ hãi, thúc đẩy những tổ chức xã hội dân sự hình thành và luôn đứng bên để cùng hoạt động và cầu nguyện yểm trợ cho tinh thần của họ. Để thực hiện được cái kế hoạch này thì hiện nay chúng tôi rất cần sự quan tâm của chính phủ và Quốc hội Hoa Kỳ cùng cộng đồng quốc tế. Cái tư cách là thành viên của các cái tổ chức này, kính mong quý Quốc phải nỗ lực thúc đẩy nhà nước Cộng sản Việt Nam tôn trọng những cái quy định trong công ước quốc tế, yêu cầu Cộng sản Việt Nam không chỉ là cải thiện nhân quyền mà phải là thực thi nhân quyền rất đầy đủ. Mong quý vị hãy trực tiếp gặp gỡ, trao đổi với đại diện của các cái tổ chức xã hội dân sự tại Việt Nam để là lắng nghe cái tâm tư nguyện vọng của những người này, chia sẻ vận động tài chính để rồi giúp đỡ dân nghèo Việt Nam thông qua các cái tổ chức phi chính phủ, các tổ chức xã hội dân sự, các tổ chức tôn giáo chưa bị nhà quốc danh hóa, để rồi tạo cái uy tín cho chúng tôi trong cái quần chúng nhân dân, gây mọi sức ép có thể để cái tổ chức Tin lành vì công lý của chúng tôi đang hướng thành lập có thể được hoạt động ở Việt Nam. Tôi xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe tôi chia sẻ cái nỗi niềm và sẵn sàng sẽ giúp đỡ chúng tôi. Nguyện cầu Thiên Chúa ban thêm sức mạnh uy quyền cho quý Quốc để thúc đẩy tình trạng nhân quyền trên toàn thế giới. Xin chân thành cảm ơn. To accomplish this stand, we desperately need the attention and support from the U.S. government and Congress and international communities. We respectfully request our country to enforce the Vietnamese government to comply with the UN human rights mandate. We demand the Communist Vietnam not but to respect and practice the UN established human rights principle. Let's meet and exchange directly with the representative of the civil society organization in Vietnam to hear their concern. Let's extend your help to the Vietnamese poor through the real NGO organization and civil societies. Let's create progress for our reputation in the mass. We ask you to continue to assert pressure on the government of Vietnam so our independent Baptists for Justice can achieve our goals. Thank you for listening and showing your willingness to help. Nguyễn Trung Tôn. We can do to frustrate these violations to law enforcement. We can echo the voices of the victims, I suppose. We can ask the Congress members of prisoners of conscience. We can also work with the diplomatic mission of the Western countries to cultivate a relationship with them. And we can also somehow educate the victims themselves or their families or their friends to write the report and publish it themselves. Just make it
Mục sư Tôn, mục sư còn ở đó không ạ? Tôi đang ở đây nhưng mà tôi không nghe được anh cái câu hỏi rất là nhỏ, tôi nói này không nghe được. Thưa mục sư, tôi có câu hỏi như thế này. Mục sư nói là mục sư đang ở Việt Nam và đang trong sinh hoạt thờ phượng Chúa trong cái hệ phái Phúc Âm Liên Hiệp, phải không ạ? Thì trong hệ phái đó, chúng được biết là ở Việt Nam có một cái giáo hội, là mỗi tôn giáo có cái giáo hội, chẳng hạn như giáo hội của Phúc Âm Liên Hiệp tương đối lớn. Thì nói như vậy có nghĩa là trong cái hệ phái Phúc Âm Liên Hiệp đó được sinh hoạt như vậy thì không biết có bị bắt bớ hay là đó cũng được coi là một hệ phái của thờ phượng tôn giáo mà quốc gia liên hiệp tương đối lớn. Thì nói như vậy mình chỉ có thể thưa với quý vị rằng ở Việt Nam thì tất cả các hệ phái Tin Lành thì đều có những cái hội thánh nhánh hay là các cái hội thánh nhóm ở các cái gia đình tư nhân đấy, mà vì cái cộng sản họ không có cho xây dựng nhà thờ và các hội thánh tư gia nhóm ở trong các gia đình nhà dân ấy thì đều gặp rất là nhiều khó khăn vì đáp đỡ và giải phóng các cái buổi thờ phượng không vì cái sắc tộc mà cả những người tin chúng tôi cũng vậy. Và hiện tại thì tôi đang gặp cái khó khăn là tôi bị quản chế và bị cái việc đi giảng dạy cũng rất là khó khăn. Hiện tại không có cái cơ hội để rồi đi đến những cái vùng xa và tiếp cận với rất là khó khăn để tiếp cận thông tin, mà tôi hy vọng rằng câu hỏi sau nữa thì tôi sẽ nghe được rõ hơn, thì cái này không có nghe được hết câu hỏi. Dạ, cảm ơn. Cái câu hỏi nó rất là nhỏ. You mentioned that you're on house arrest. I was wondering if you're in any danger of speaking with us today. What risks you're taking, and we thank you for taking the risk. Thưa mục sư, trong cái bài trình bày tham luận của mục sư nói là đang bị gọi như là quản lý tại nhà, thì khi mà mục sư nói gì đến cái cá nhân của mục sư hay không? Thì tôi xin được trả lời câu hỏi của quý dân biểu. Thì thực ra thì chúng tôi ở trong nước thì liên tục phải đối diện với sự nguy hiểm vì là bất cứ lúc nào, cho nên việc trả lời đối với quý vị ngày hôm nay thì tuy nhiên nó có một cái sự đe dọa nào đấy trong tương lai, nhưng mà tôi cũng tin chắc rằng với sự tham dự của tôi trước Quốc hội Hoa Kỳ một phần nào đấy thì khiến cho nhà cầm quyền cộng sản cũng không thể bịt miệng được người dân, và họ cũng sẽ phải né tránh và dè dặt khi mà hành xử với tôi trong những ngày tới, để có thể là họ sẽ hành xử hay là đối xử với tôi một cách kín đáo hơn, chứ không phải là họ sẽ thua bại để rồi họ lộ diện cái bộ mặt của họ trước Quốc hội Hoa Kỳ. Great question. He said that I talked to him a few days that he had been in prison 2 years before. So he knew very well that exposing himself and sharing the truth will bring danger to himself and maybe his family. But he's willing to, because through this exposures of the truth about his harassment and imprisonment, he hoped that this will improve the human rights situation for his own religion and for all the Vietnamese who are fighting for human rights in Vietnam. He's very brave, thank you. Thưa mục sư, đây là tiếng nói của một trong những người luật sư tham dự trong ngày tham luận hôm nay, và ta rất là ái mộ cái sự can đảm của mục sư và của hội thánh. Dạ, và chúng tôi được biết là tại bên ngoài là đang bị có những công an mạng với lại công an thịt chung quanh nhà của mục sư theo dõi cái việc tham luận này. Xin cảm ơn mục sư. Có thể có thêm nhiều câu hỏi xin mục sư ở trên đường dây nhé. Dạ vâng. Nhưng mà khi có các câu hỏi thì nhờ anh chưa nói lại thì mới nghe được. Dạ. Dạ, thưa ai câu hỏi
Dạ, thưa mục sư, tôi xin thay mặt tất cả quý bác cô chú ở đây cảm ơn mục sư đã cho chúng tôi thời giờ để nói chuyện chúng mình ở đây. Mục sư mong điều gìn sức khỏe và an ninh ở bển. Và thưa có gì thì mình sẽ lên đằng sau đây. You want to buy some bread for lunch or what you want to do? I'll be busy until. Ok, rồi bây giờ thì là xin cảm ơn tất cả ba người hay là một thôi birthday. Trước khi mà mình tất tắt hôm nay thì là mình phải có ba cái objective mà mình phải làm, đó là mình phải có cái objectives for the future. Ngoài ra mình tâm sự hôm nay thì là cái tương lai mình có làm sao. Thì bây giờ xin mời quý cô chú, quý bác có thể cho ý kiến và theo cái buổi hôm nay mình nói chuyện thì là có ai ý kiến về cái tương lai nó làm sao không? Xin mời. Mình có ý kiến là chúng ta đang có một liên thông ở Việt Nam và nếu mỗi người trong chúng ta đây mỗi người cần kết nghĩa với một tù nhân lương tâm và liên lạc với họ bằng internet bằng điện thoại hơn bây giờ mà họ bị đánh đập hoặc bị đàn áp thế nào đó thì họ sẽ liên lạc với chúng ta và chúng ta sẽ là cái cầu nối, các cô chú sẽ là cái cầu nối và nối cho BBS nối với các người thì chúng ta sẽ phổ biến cái sự đàn áp đó thì chúng ta biết rất là nhanh chóng cái tình trạng của người tù nhân lương tâm. Xin đề nghị các cô chú mỗi người chúng ta liên lạc với BBS để biết là tù nhân lương tâm nào chưa có được kết nghĩa thì chúng ta kết nghĩa với một người và giúp họ chuyển đạt những tin tức của họ qua bên Mỹ để mà chúng ta đòi hỏi sự tự do cho một tù nhân lương tâm càng sớm càng tốt. Yeah. Xin cảm ơn chị. So với mình đi ông những người dân biểu 2 ngày qua thì ngày qua chúng ta xin các vị đó để thông qua những chương trình của Việt Nam. Dĩ nhiên cái quy trình mà để làm cái đó sẽ mất vài tháng nữa, nhưng mà tôi nghĩ là nếu chúng ta về sẽ liên lạc với những người dân biểu đó và đưa ra một vài người tù nhân lương tâm, nói là nhờ ông bà dân biểu viết một cái thơ cho thủ tướng Việt Nam, chủ tịch nước Việt Nam là chúng tôi biết cái trường hợp đó thì hy vọng là họ sẽ giảm cái áp lực đối với những người đang bị giam trong tù. I share some of the story of some countries that function with some of the representatives. So while waiting for the passage of the bill, we can only urge them, member of Congress, to write some letter regarding a specific President Thompson and we would like to adopt or support in one way or the other. In such a way, because I always believe when the communist leadership of Vietnam receives such letter from our congressperson, for sure they will have to think twice before they put more pressure on the prisoner. Thank you. Dạ, đây là Linh Thu ở Nói Bình Việt Nam. Mấy bữa nay mình họp mà các nghe sự bị hại bị nói đó, có lẽ cái quan trọng nhất của mình đó là nên liên lạc với các những người bị hại bị đại cho mình, không cần phải lên Washington DC. Mỗi người đều có những người đó họ có văn phòng ngay chỗ mình ở. Nếu mình không gọi điện thoại được, mình viết thơ, dù viết thơ bằng tiếng Việt Nam cũng được, tại vì họ nhận được thơ này họ phải để cho họ để họ trả lời. Thành ra mình nghĩ là mình phải hiểu cái đường lối, mình phải biết tiếng Anh là hay là mình phải có sinh nhạy đơn giản, không cần thiết. Để khi 10 người viết tác thơ bằng tiếng Việt Nam đó, thì những người đó họ phải tìm viết tác, họ không viết ra, họ phải trả lời cho mình đó, tại vì mình cầu họ. Thành ra đó, mình cái tiếng nói mình phải thiếu để mình nghĩ phải đợi tới lên đây thì mình mới có kết quả. Thật ra không phải vậy. Thành ra các ông bà trước về lại văn phòng mình tìm những văn việc họ có địa chỉ trong Facebook thì mình không
không lên được mình cứ viết thơ thôi, và cũng hoặc là mình gọi lên. Tôi không nói tiếng Anh được, tôi nói tiếng Việt Nam. Tôi muốn nói như vậy, họ nếu như người gọi họ phải tìm cách họ trả lời cho mình. Yeah. Tôi là một thành viên, một trong những thành viên của Ủy ban viện trợ phong trào dân chủ Hà Nội ở Toronto, Canada. Qua sự tiếp xúc của các anh em chúng tôi với các nhà dân chủ, các đấu tranh dân chủ ở trong nước đó, thì chúng tôi được biết là các anh chị đang đấu tranh ở trong nước đó cần rất nhiều tài chính để có thể làm những công việc mà tôi làm để giúp cái công cuộc đấu tranh của họ. Tôi xin lấy một cái ví dụ là họ cần rất nhiều radio, mà tôi được biết đó là cái radio bên trong Việt Nam thì có 150.000 cái, thì họ sẽ phân phối những cái radio đó đến tận nơi của những người nghèo, những người xa lánh đó, ở những vùng xa lánh, để họ có thể mà nghe những cái tin tức ở trong nước, như là tin tức ở trong nước của các nhà dân chủ, các nhà đấu tranh, cũng như là nghe được những tin tức của các đài ở bên ngoài như là đài VOA, đài Á Châu Tự Do. Thì chúng tôi xin kêu gọi là đồng bào ở ngoài của mình của ít làm nhiều, mình có thể đóng góp bằng cách là ví dụ như là tháng 5 đồng 10 đồng gì cũng được, để mình gom lại cái số tiền đó hỗ trợ cho cái công cuộc đấu tranh bên trong nước. Xin cảm ơn quý vị. Xin đề nghị anh nghị viên Quốc Văn đặt câu hỏi với mục sư Nguyễn Văn Tôn ở Việt Nam, họ có những cái đề nghị gì để đóng góp vào cái này? Mục sư Tôn, thưa mục sư có những cái đề nghị thiết thực nào để mà cho cộng đồng người Việt ở bên ngoài có thể giúp được công tác của mục sư? Dạ, bây giờ nghe đây. Dạ thưa mục sư, câu hỏi vừa rồi là do cha Tâm, là cha muốn hỏi mục sư xem mục sư có những cái đề nghị thiết thực nào để cho cộng đồng người Việt của chúng tôi ở bên ngoài này có thể trợ giúp được cho công cuộc tranh đấu cho tự do tôn giáo của mục sư. Kính thưa cha, thưa tất cả quý vị, thì cái mong muốn nhất của tôi cũng như là cộng đồng những người có đạo không phân biệt các tôn giáo, thì chúng tôi khát khao đó là thực sự cái quyền tự do tôn giáo ở trong nước nó không còn bị giới hạn bởi chi phối bởi những cái pháp lệnh hay là cái nghị định mà nó vi hiến hay là nó vi phạm quyền con người một cách trầm trọng trong công ước quốc tế. Vì mà chúng tôi mong muốn rằng qua cái việc mà chúng tôi đã trở thành thành viên của Hội đồng Liên tôn, và mong quý vị có thể với cái tư cách là những dân biểu của một quốc gia trong Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc sẽ tạo một cái sức ép trên nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam để rồi họ phải thực thi cái quyền làm người một cách cái công ước quốc tế quy định về quyền làm người một cách triệt để và thực sự tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Cái điều là mà bắt các tôn giáo phải đăng ký hoạt động để rồi chia các cái tổ chức tôn giáo thành những cái thành phần hay là các cái loại khác nhau ở trong các nước này. Như vậy thì nó sẽ khiến cho chúng tôi được bình đẳng, các tôn giáo được bình đẳng trước pháp luật như mọi cái người hay là như mọi cái thành phần khác của xã hội. Basically, the question is, what is the pastor recommendation for the American representative of the Vietnamese community out here? So basically, Mục sư Tôn, he asked us to, especially the elected official using their power as the elected official at the Congress or at the Senate, use their power to limit the powers of the communist government to free the Baptist
believer or practitioner sister, or they don't have to have permission to practice their faith. Let's use your power to help person of the communist ordinance kind of impose it on our religion. Cái phần tiếp theo mà chúng tôi mong muốn đây là các quý vị cần phân biệt một cách rõ ràng về các tổ chức xã hội dân sự hoặc là các tổ chức tôn giáo ở trong nước, để rồi các tổ chức phi chính phủ hay là các cái tổ chức nhân đạo đấy tránh ủng hộ hay là quyên góp những cái phần tài chính cho những cái tổ chức tôn giáo trá hình hoặc là các cái tổ chức xã hội dân sự trá hình qua cái điều khiển của nhà cầm quyền cộng sản. Như vậy thì khi mà quý vị góp phải ủng hộ giúp đỡ cho những cái tổ chức tôn giáo này, các tổ chức xã hội dân sự được hoạt động dưới cái bàn tay của người cộng sản hay là dưới cái mặt trận tổ quốc ấy, thì vô tình quý vị đang làm hại những cái tổ chức tôn giáo hay là tổ chức xã hội dân sự hoạt động độc lập. Vậy là chúng tôi mong muốn rằng tất cả những gì mà quý vị ủng hộ cho người dân Việt Nam hãy thông qua các cái tổ chức xã hội dân sự độc lập, các tổ chức tôn giáo độc lập. Nếu không làm được như vậy thì mong rằng quý vị không có ủng hộ bất cứ một cái quỹ hay là một cái số tài chính hay là bất cứ một cái thứ gì cho Việt Nam thông qua các cái tổ chức mà do Đảng Cộng sản lập nên, để chúng tôi còn có cơ hội được sống, được tồn tại và sinh hoạt ở trong nước này. Nếu quý vị cứ tiếp tục mà ủng hộ cho cái tổ chức tôn giáo, tổ chức xã hội dân sự trá hình kia, thì chúng tôi sẽ trở nên càng ngày càng trở thành nạn nhân trầm trọng hơn ở trong cái đất nước mà chúng tôi đang sinh sống. Vậy. Perfect. Last kind of emphasize that in Vietnam, the state-owned or fake NGO organization, they faithfully represent the civil society organization. So you need to learn which one is real and which one is sponsored by the government. So you make sure that you can find out through some people or organizations who have and understand the situation in Vietnam. So when your help should go directly to the real NGO or the real civil organization. Quý vị từ học phật đảng ở Boston, thưa quý vị, bất cứ một cái tổ chức nào và một cái hoạt động nào thì phải đi đến cái kết quả. Sau khi chúng ta đi tham dự cái ngày vận động nhân quyền, thì quý vị cũng biết rõ là đơn vị họ định nghĩa giá trị là đô la, còn người Việt Nam của chúng ta định nghĩa giá trị là hóa khối. Vậy thưa quý vị, để kết thúc, nếu vào cái năm 2015 này, những người Việt Nam về tham dự vận động sẽ đông hơn từ cái số 500 cho lần đầu, rồi 800 cho lần thứ hai, và bây giờ thì hơn 10.000 là hơn rồi. Mà nếu năm 2015 này chúng ta có 3.000 hoặc 5.000 thì chúng ta mới có sức mạnh. Cho nên đối với chúng tôi nghĩ quy định của những người leadership của một cái teamwork để làm gì? Để vận động đông người cùng tham gia những cuộc đáp lời sông núi về tham dự những cuộc như thế này. Tôi xin hết. Chris rất là xin lỗi và xin chết. Dạ, từ bây giờ mình cũng gần giảng giờ, thành ra Chris nói là nếu mà mình có thể đi thêm một món chuyện về chung, mình có một cái question nữa, nhưng mà sau này có ai mà có ý kiến thêm thì xin nói chuyện với anh em. Xin phép quý vị, tại vì cho tôi vẫn cảm thấy nữa. Một sư tôn, chị Nguyễn Thị Quỳnh Hạnh có phải là muốn chia sẻ với một sư? Tôi là mẹ của đội đi tinh thần, đang ở bên đây một mình. Nếu tôi lên tìm lúc đây thì các bà con ở trong nước không nói được. Bây giờ một sư tôn ở trên cây thì tôi thấy một sư tôn xúc động quá, cảm ơn một sư tôn. Bà con ở trong nước không nói được ra tiếng nói bên ngoài, có một mình tôi đừng có phải đây. Từ nay bà con không lên tiếng nói đi. Xin một sư tôn cho tôi gửi lời với bà con ở trong nước đủ nha.
Sư Tân nói với các bà con ở trong nước với bà con ở ngoài đã quan tâm với bà con ở trong nước nhiều lắm, hãy yên tâm đi, hãy yên tâm đi, giúp mình yên tâm và tin tưởng là các cái dân biểu Hoa Kỳ, đất nước Hoa Kỳ và đồng bào ở ngoài đang rất thương yêu chúng ta và hết lòng chăm lo cho chúng ta. Những gì một sư cô nói cũng là con cũng nói, đó là sự thật. Chúng ta phải quyết định giúp đỡ cho đồng bào trong nước cũng phải đúng chỗ đúng nơi, không chỉ không đến đây và người ta còn khổ hơn nữa. Cho nên thì một sư cô cho tôi nhận lời các bạn trong nước rằng con nhớ bà con nhiều lắm và bà con thương cùng dân quan tâm nhiều lắm và tôi đang cần làm ở nước ngoài để mà đi vận động cho tiếng nói của bà con góp chung với tiếng nói của cộng đồng hải ngoại để đấu tranh cho tất cả. Xin mời con phải đọc nó thầy yên tâm lấy lời cảm ơn một sự. Giờ cho một phút để mình tóm tắt nói là ba mình sẽ làm sao. Cảm ơn Chris. Sau đây thư ký của Chris xin ghi lại 3 điểm chính để tạo ra cái phương hướng hành động cho cái buổi nói chuyện của chúng ta hôm nay. Điều thứ nhất là chúng ta sẽ kết nghĩa với các tù nhân lương tâm qua những cơ quan và hiểu về cái tình trạng này, chẳng hạn như là cơ quan BPSOS, là cơ quan của người Việt Việt bảo trợ các tù nhân lương tâm tại địa phương của chính quý vị, liên lạc với các thượng nghị sĩ, các dân biểu đại diện từ địa phương, nhất là dùng hình thức viết thư và có càng nhiều ký tên với bức thư đó càng nhiều càng tốt. Và cuối cùng xin kêu gọi chúng ta hãy tham dự Đại hội Nhân quyền năm 2015 thành công. Xin cảm ơn quý vị. Ở đây thì mình cho Kristen này thế hệ sau và cho Jenny nói một lời để xin cảm ơn quý bác quý cô chú và để chúng cháu xin hứa để đi cái đường mà cô chú đã dạy chúng cháu. Cảm ơn. Có lẽ nên để cho một sư tôn nó xong rồi ra một ấn đầu. Đi kéo ảnh là kia, đi kéo ảnh. Những người tuổi trẻ Việt Nam hôm nay có thể không nói tiếng Việt, có thể không có biết về lịch sử Việt Nam, mà họ cũng đến đây hôm nay để tiếp tục để tranh đấu cho nhân quyền Việt Nam hôm nay. Ok, bản chương trình đã xong rồi nha mọi người. Chị Hồn Nhiên có thể turn off the Skype, là em nhả mic nha. Ok, mình nhả mic cho mọi người. Turn off đi, tắt cái bên Skype vì bên đó đi. Ok, bây giờ sao? Bây giờ sao? Giờ mình để cái này có ở đây thôi. Tí nữa còn người ở về đây nữa hả? Hả? Hello chú. Chú không mặc áo vàng của bác sĩ à? Không mặc áo đàn bò à? Thôi rồi, có hai đàn bò mặc, hai đàn bò mặc. Hai bò làm. Xong rồi off đi, cho nó off đi. Chị Hồn Nhiên nói say bye với lại một sư tôn đi. Actually mình không sao hết, mà cái cô mẹ của chị Minh Hạnh á, cố lên nói là mình nước mũi nước dãi chảy hết, cố khóc là mình khóc theo bà con. Nói khóc thì mình khóc luôn. Ok, giờ em nhả mic nha. Dạ. Vậy là translate cho Jenny, mình không có cái bài của cô ta nói nhanh quá.
Vâng.